Xin chào, chào mừng các bạn đến với PAG Center và mình là Wally. Vậy là chúng ta đã bước sang năm 2023. Nhân dịp năm mới, mình xin thay mặt mọi người trong team chúc các bạn một năm mới vui vẻ, hạnh phúc và bình an. Khác với Việt Nam ta, năm 2023 đối với phần lớn các quốc gia khác trên thế giới là năm con thỏ. Lý do là gì thì vẫn không có nguồn nào giải thích quá rõ ràng và chính xác. Nhưng tại sao chúng ta lại không nhân dịp này cùng mình tìm hiểu xem trong thế giới Pokemon đã có những cái tên nào được xây dựng dựa theo loài gặm nhấm này? Chúng là những Pokemon như thế nào và sức mạnh của chúng ra sao? Lưu ý là những Pokemon sau đây sẽ xuất hiện theo số thứ tự Pokédex và video sẽ có chứa một số ý kiến mang tính cá nhân. Hy vọng các bạn sẽ cho bọn mình một like và một subscribe nếu thấy thích video. Nào, chuẩn bị chưa? Let's catch them all! Ngay từ thế hệ đầu tiên, chúng ta đã có những Pokemon được xây dựng dựa theo loài thỏ. Đó là Nidoran cái và Nidoran đực. Dù cho có cùng tên và thường được thấy sống cùng với nhau, nhưng nếu bạn nào chưa biết thì đây là hai loài Pokemon hoàn toàn khác nhau nhé. Tuy nhiên, nếu nói chúng cùng một gia đình thì chắc không sai đâu nhỉ. Với những đặc điểm như sở hữu cơ thể nhỏ bé, răng cửa dài, đôi tai to và thích sống trong những bãi cỏ cao, cả hai Nidoran chắc chắn là những loài thỏ đầu tiên của thế giới Pokemon, chứ không thể nào sai được. Tuy nhiên, dù sở hữu những nét dễ thương đặc trưng của loài gặm nhấm này, nhưng Nidoran cũng được xếp vào nhóm những Pokemon hoang dã không nên tiếp xúc gần vì chúng có độc. Trên người của hai Pokemon này có rất nhiều các chi tiết gai và sừng. Đây cũng là nơi tiết ra nhiều chất độc nhất. Theo nghiên cứu, một vết xước nhỏ gây ra bởi gai của loài Nidoran và bị nhiễm độc thì hoàn toàn có thể dẫn đến tử vong. Và rồi, cũng là theo nghiên cứu, Nidoran là một loài khá ngoan và hiền lành, nên chúng chỉ sử dụng chất độc khi cảm thấy bị đe dọa. Nhưng nói chung là cẩn thận vẫn hơn các bạn à. Nidoran cái và Nidoran đực có một vài điểm khác biệt trong tập tính. Dễ thấy nhất là việc Nidoran cái có râu, còn Nidoran đực thì không hoặc là ngắn. Nghe có vẻ hơi ngược, nhưng nhờ đó mà Nidoran cái nhạy cảm với mùi hơn là Nidoran đực. Chúng thậm chí là còn có thể cảm nhận được mùi trong những cơn gió, giúp dễ dàng hơn trong việc tìm kiếm các loại berry. Còn với những chú Nidoran thì đôi tai to hơn, giúp chúng nghe được những âm thanh vô cùng nhỏ dù ở khoảng cách rất xa. Đôi tai của Nidoran đực còn có cơ bắp, giúp chúng có thể di chuyển và nghe được âm thanh ở mọi góc độ. Với một loài nhỏ bé như Nidoran thì đôi tai này sẽ giúp chúng nhận biết được nguy hiểm từ rất sớm và trốn đi. Nidoran cái thì mau chóng tìm thức ăn, Nidoran đực thì cảm nhận được mối đe dọa. Có thể nói là một sự kết hợp hoàn hảo để cả hai có thể sinh tồn giữa thế giới hoang dã đầy khắc nghiệt. Thì Nidoran được dựa trên loài thỏ, nhưng chỉ cần chúng tiến hóa là con thỏ trong người chúng liền nhảy đi mất, nên mình sẽ chỉ nói đến một số đặc điểm sức mạnh chiến đấu của hai loài Nidoran thôi nhé. Vì chỉ mới là dạng tiến hóa cấp 1 nên bộ chỉ số của cả hai nhìn khá là chán. Nhưng nếu xét với các Pokemon nhỏ và ở cùng cấp độ tiến hóa khác thì đây là một bộ chỉ số khá đủ dùng. Nidoran cái cầm theo Eviolite cùng Ability Poison Point sẽ là một tanker khá là khó chịu. Cộng thêm những chiêu thức như Thief, Toxic Spike hay Super Fan sẽ giúp cho nàng thỏ này cứ thế rút hết hàng và HP của đối thủ. Còn với các chàng Nidoran thì Speed 50 và Attack 57 là không hề tệ. Đã vậy còn có cả Sucker Punch, nên đây cũng là một Pokemon tấn công không tồi. Nidoran đực có hai ability đáng quan tâm là Hustle và Poison Point. Nếu chơi an toàn thì Poison Point sẽ là sự lựa chọn tốt hơn. Nhưng dồn sức sát thương với Hustle có vẻ đang được đánh giá cao hơn, vì dù sao Eviolite cũng sẽ có thể bảo vệ được Nidoran ít nhất một lần nếu đánh trượt. Nhìn chung thì nếu có một giải đấu dành cho những Pokemon nhỏ nhỏ xinh xinh như Nidoran cái và đực thì hai loài này vẫn là những sự lựa chọn đáng cân nhắc. Nếu như Nidoran ở trên chỉ là thỏ khi ở hình dạng tiến hóa đầu tiên thì Wigglytuff lại hoàn toàn trái ngược. Cụ thể thì Pokemon này chỉ được xem là thỏ khi ở hình dạng tiến hóa cuối cùng. Đôi tai to và dài, bộ lông dày và mềm mại cùng bản tính hiền lành, thân thiện. Không chỉ vậy, Wigglytuff được tiến hóa sau khi tiếp xúc với đá mặt trăng
nên Pokemon này được cho là lấy cảm hứng từ truyền thuyết thỏ ngọc trên cung trăng. Và như là để có thể bay về mặt trăng với chỉ hằng, Wigglytuff có khả năng hít không khí, thổi phồng cơ thể to lên gấp 20 lần như một quả bong bóng và bắt đầu bay lên. Tuy nhiên, đây chỉ được xem là một trạng thái lơ lửng của Pokemon này thôi, vì nó gần như không thể điều hướng trên không được. Vì vậy, đường về với chỉ hằng của Wigglytuff là khá khó khăn. Thôi thì ở dưới này làm bạn với các hằng Nga phiên bản Itachoi cũng được rồi. Chắc vì chủ yếu làm việc chăm sóc trong các trung tâm Pokemon nên khả năng chiến đấu của Wigglytuff là khá hạn chế. Dù cho có chỉ số thể lực tốt, nhưng khả năng phòng thủ của Pokemon này là khá tệ, khiến nó khó mà trở thành một tanker. Sức tấn công đặc biệt 85 và có Ability Competitive. Nghe thì có vẻ rất tiềm năng, nhưng với tốc độ 45 cùng song hệ thường tiên nên độ phủ hệ của Wigglytuff cũng khá hạn chế. Người chơi có thể dễ dàng tìm ra một cái tên khác tốt hơn để thay thế. Vai trò hỗ trợ có lẽ là thứ mà Wigglytuff làm tốt nhất, nhưng rồi nhà Clefable ra mắt cùng lúc lại được đánh giá cao hơn, nên thực sự là quá khó cho thỏ ngọc của chúng ta. Azumarill là một loại thỏ. Để cho chắc chắn hơn, nhà sản xuất còn xếp hẳn Pokemon này vào nhóm Aqua Rabbit, tức là loài thỏ nước. Dù không có răng nanh dài đặc trưng của loài gặm nhấm, nhưng Azumarill vẫn có đôi tay to dài và sự đáng yêu khó cưỡng lại được của loài thỏ. Thực chất thì Azumarill là sự kết hợp giữa thỏ và trứng, những thứ quan trọng của ngày lễ phục sinh trong Kitô giáo. Vì vậy mà Azumarill như là một chú thỏ phục sinh, hay các Pokemon Trainer còn hay đùa rằng Pokemon thỏ nước này sẵn sàng giúp đối thủ chuyển kiếp hồi sinh một cách nhanh nhất. Đã là năm 2023 rồi, sức mạnh của một con Azumarill có huge power, setup Belly Drum thành công và sử dụng Aqua Jet thì chắc mình không cần phải nói lại nữa đúng không nào? Và cũng vì hiện đang là năm 2023, nếu Azumarill với những điều kiện trên, cộng thêm Tera hệ nước nữa, thì những cú đấm của Pokemon này sẽ còn trở nên uy lực hơn rất nhiều. Ngay cả khi không setup Belly Drum vì lượng HP mất đi là khá đáng quan ngại, thì cầm theo Choice Band cũng đủ để Azumarill thị uy sức mạnh của mình. Môi trường sân đấu siêu linh từng là cơn ác mộng của Azumarill khi Pokemon này gần như không có cách để tự phá môi trường. Nhưng thế hệ thứ 9 đã mang đến cho Azumarill Ice Spinner, vừa mạnh vừa là chiêu thức vật lý, tuy không cùng hệ nhưng có thể phá đi môi trường đang hiện diện trên sân, giúp Azumarill có thể tự tin hơn trong việc phát huy chiến thuật Aqua Jet. Cộng thêm các stab Liquidation và Layprop, Azumarill có vẻ sẽ tiếp tục là một trong những Pokemon mạnh nhất trong một vài năm nữa. Nếu như Azumarill hơi lòng vòng khi được xếp vào nhóm Aqua Rabbit, thì gia đình Buneary và Lopunny là những Pokemon đầu tiên được xếp hẳn vào nhóm Rabbit luôn, nên loài này là những cô cậu thỏ chính hiệu. Đôi tai có vẻ như là đặc điểm nổi bật nhất và quan trọng nhất của gia đình nhà Pokemon này. Khi còn là Buneary, vì còn nhỏ bé và tay chân chưa được mạnh mẽ, nên Pokemon này thường sẽ dùng đôi tai của mình để chiến đấu. Buneary sẽ cuộn tay lại và duỗi thẳng nó ra thật nhanh để tạo thành một lực giống như những cú đấm vào đối thủ. Lực duỗi tay của Buneary được biết là đủ để phá vỡ những tảng đá lớn. Không chỉ vậy, bằng cách duỗi tay đấm xuống đất, Buneary còn có thể thực hiện những cú nhảy cao và xa. Bên cạnh đó, bình thường thì Pokemon này sẽ cuốn một bên tai và để một bên tai duỗi thẳng ra để còn nghe ngóng xung quanh. Khi cảm thấy nguy hiểm, Buneary sẽ duỗi thẳng cả hai bên tai để kiểm soát tình hình tốt hơn. Còn nếu cả hai bên tai đều cuốn lại nhưng không phải để chiến đấu thì khả năng cao Buneary đang không được khỏe. Sau khi tiến hóa thành Lopunny, Pokemon này sẽ không dùng tay để chiến đấu nữa vì đôi chân của Lopunny giờ đã phát triển mạnh mẽ, có thể bật rất cao và tung ra những cú đá liên tục với uy lực rất lớn, giúp cho Lopunny được xem là một trong những cái tên có tốc độ và khả năng cận chiến tốt nhất trong thế giới Pokemon. Vì vậy mà đôi tai của Lopunny giờ như là một mái tóc, giúp cho Pokemon này trở nên đẹp hơn, nên Lopunny rất nâng niu, thường xuyên chải chuốt và chăm sóc đôi tai như mái tóc này của mình. Luật của Lopunny là ai đụng vào đôi tai của nó thì sẽ phải nhận lấy hậu quả đau đớn, trừ ở luật tam tứ. Lopunny sở hữu bộ chỉ số có thể nói là đi ngược lại với những gì mà Pokemon này được xây dựng. Dù sở hữu tốc độ cao khi đạt 105 điểm, nhưng khả năng tấn công căn bản của Lopunny là khá hạn chế. Thay vào đó, các chỉ số phòng thủ của Pokemon này lại tốt hơn, đủ giúp cho Lopunny có thể setup tăng sức tấn công.
nhưng rồi không biết vì lý do gì mà Lopunny chẳng sở hữu chiêu thức tăng sức mạnh vượt bậc nào cả. Work Up và Power Up Punch dường như không phải là phương pháp được đánh giá cao. Vì vậy mà Lopunny gần như chỉ có thể phát huy được chiến thuật gây rối Switcheroo mà thôi. Thời hoàng kim của Lopunny là khi Pokemon này có thể tiến hóa Mega. Sau khi tiến hóa Mega, Lopunny gần như lột xác hoàn toàn với khả năng tấn công vượt trội và còn được hỗ trợ thêm bởi Ability Scrappy. Với những Fake Out, Quick Attack, Ice Punch, High Jump Kick và Close Combat, Mega Lopunny đã thể hiện đúng bản chất của một Pokemon cận chiến cực kỳ tốt. Tuy nhiên, chỉ không biết khi nào Lopunny mới có thể tỏa sáng như vậy một lần nữa. Tiếp tục là một gia đình thỏ lấy đôi tai làm sức mạnh, đó là Bunnelby và Diggersby đến từ vùng đất Kalos. Dù vẫn đang ở cấp 1 hay là đã tiến hóa, loài Pokemon này đều sở hữu đôi tai cực kỳ khỏe và cơ bắp. Đỉnh của đôi tai còn có các chi tiết chia ra giống như ngón tay, nên Bunnelby và Diggersby cũng thường xuyên sử dụng đôi tai thay thế cho tay để cầm nắm, đặc biệt là để nâng những tảng đá nặng đến 1 tấn hay đào đất xuyên qua những bề mặt rất cứng. Chính nhờ vào kỹ năng đào đất và phá đá chuyên nghiệp như vậy mà Diggersby thường được thấy là trợ thủ đắc lực trong các công trường xây dựng, nhất là trong ngành đào hầm. Các anh em fan Chelsea như mình chắc cũng phải mau tìm một em Diggersby để đào hang chui vào. Dù có đôi tay nhỏ hơn, nhưng Bunnelby vẫn có thể đào được một cái hang dài hơn 10 mét trong một thời gian rất ngắn. Theo nhiều người cho rằng, tập tính đào hang của loài Pokemon này xuất phát từ việc chúng là con mồi ưa thích của loài Corviknight Knight. Cách duy nhất để Bunnelby có thể thoát được những cuộc săn mồi của loài chim này là phải đào hầm chui xuống đất. Từ đó mà loài thỏ này đã rèn luyện được khả năng đào đất vô cùng nhanh. Trong chiến đấu, Diggersby cũng là cái tên hiếm hoi được sở hữu Ability Huge Power giống như Azumarill. Và nếu so sánh về bộ chỉ số thì Diggersby có thể nói là sẽ phát huy được Ability bá đạo này tốt hơn Pokemon thỏ nước kia. Tuy nhiên, Diggersby lại không có Belly Drum, thứ giúp cho Azumarill vươn lên một đẳng cấp khác. Diggersby vẫn có đó Short Dance, nhưng vì khả năng chống chịu của Pokemon này là không quá tốt. Thêm nữa là song hệ thường và đất khiến cho thỏ béo bị khắc chế tương đối nhiều và còn hơi rén trước các chiêu thức ưu tiên là Match Punch và Aqua Jet, nên cho Pokemon này múa kiếm chưa chắc đã là một ý tưởng hay. Nhắc đến chiêu thức ưu tiên thì Diggersby cũng có Quick Attack để gọi là cho bằng bạn bằng bè với Azumarill qua Aqua Jet. Nhưng tất nhiên là tính khắc chế của một chiêu thức hệ thường thì làm sao so được với một chiêu thức hệ nước. Chính vì vậy mà nếu được lựa chọn, nhiều người sẽ chọn Azumarill hơn là Diggersby. Gia đình thỏ béo với bể chiêu thức khá rộng chắc sẽ phù hợp hơn trong việc đi game. Và gia đình Pokemon cuối cùng được nhắc đến trong video này cũng là cái tên vàng trong họ nhà thỏ của thế giới Pokemon trong những năm vừa qua, là gia đình Pokemon khởi đầu hệ lửa của vùng đất Galar, Scorbunny, Raboot và Cinderace. Nếu như 5 con thỏ được rơi vào năm 2022 hay là giải vô địch bóng đá thế giới World Cup diễn ra trễ hơn một chút thì gia đình Cinderace chắc chắn sẽ còn trở nên nổi tiếng hơn nữa vì các Pokemon này được xây dựng dựa theo hình mẫu của các cầu thủ đá banh. Với việc vùng đất Galar là bản sao của Vương quốc Anh, nơi có giải bóng đá hấp dẫn nhất hành tinh Premier League, cộng thêm hệ lửa cùng màu đỏ chủ đạo, nhiều người tin rằng gia đình Cinderace là đại diện cho câu lạc bộ Manchester United, đội bóng giàu thành tích nhất xứ sở sương mù. Vì có background khủng như vậy, không bất ngờ khi Scorbunny, Raboot và Cinderace là những Pokemon rất giàu năng lượng, ưa thích việc chạy khắp các bãi cỏ và tất nhiên là luôn tập những kỹ năng với đôi chân mỗi khi có thể. Họ nhà này được cho là có một túi chứa năng lượng lửa ở ngực. Năng lượng này có thể được truyền xuống bàn chân, khiến cho mỗi bước chạy của chúng đều có thể phát ra lửa. Đặc biệt hơn là với những cú sút, các Pokemon này có thể dùng những viên đá nhỏ hoặc những quả berry như những trái banh để sút về phía đối thủ. Năng lượng lửa từ chân cũng khiến cho những viên đá hay những quả berry đó phát hỏa, tạo ra những quả cầu lửa với tốc độ bay và sức công phá vô cùng đáng sợ. Có là găng tay vàng World Cup Emiliano Martinez thì chắc cũng phải chịu cảnh cháy lưới. Không chỉ vậy, trong thế trận khó khăn, Cinderace còn có thể bật chế độ biến hình Gigantamax với chiêu thức G-Max độc quyền G-Max Fireball, bỏ qua hết tất cả hiệu ứng ability của đối thủ để gây sát thương, nên Messi nên cảm thấy may mắn khi chú thỏ này đã không có mặt trong thành phần tuyển Anh tham dự World Cup. Nói vui vậy chắc đủ rồi,
Giờ nếu xét đúng về sức mạnh của Cinderace ở thời điểm này, thì Pokemon này có lẽ đã không còn được đánh giá cao như khi mới được ra mắt. Lý do là vì ability độc quyền Libero bá đạo một thời giờ đã bị nerf một cách khá đáng tiếc khi chỉ còn có thể thay đổi hệ cho Cinderace một lần sau khi vào sân, chứ không thay đổi được nhiều lần như trước. Từ đó mà U-turn gần như là chiêu thức bắt buộc mà Cinderace phải mang theo để chủ động thay người. Thêm nữa là với tính năng chiến đấu Terra của Gen 9, các Pokemon có thể nói là sẽ phải tập trung cố định vào một hệ hơn, thì những thứ tốt nhất của Cinderace trong những năm qua dường như đang đi ngược lại với meta hiện tại. Dù vậy, với tốc độ căn bản 119 và attack 116, cùng chiêu thức độc quyền Parabol với sức mạnh lớn, bên cạnh đó còn là Sucker Punch, có Gen độc quyền, Short Dance, vân vân, thì Cinderace chắc chắn vẫn là một cái tên tiềm năng. Chỉ là chúng ta sẽ phải đợi thêm một thời gian nữa xem các tuyển thủ VGC sẽ khai phá meta bá đạo nào cho chú thỏ mang dòng máu quỷ đỏ này mà thôi. Và đó là những Pokemon được xây dựng theo loài thỏ ở thời điểm hiện tại của thế giới Pokemon. Các bạn có suy nghĩ và cảm nhận như thế nào về những cái tên mà mình vừa đề cập? Các bạn đồng ý, có ý kiến đóng góp, hay bọn mình có điểm sót Pokemon thỏ nào không? Hãy cho bọn mình biết ở phần bình luận bên dưới nhé! Đừng quên cho bọn mình một like và một subscribe nếu thấy video hay và thú vị. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video sắp tới. GG everyone!